Hello, xin chào mọi người, mình là Cường IT và đây là bài chia sẻ kinh nghiệm về các phần mềm máy tính. Hôm nay mình xin phân tích hai cái phần mềm After Effects và Adobe Premiere. Thì cái phần mềm nào nó sẽ là để biên tập video tốt hơn? Thì hiển nhiên thì để dựng phim hay biên tập video, Premiere nó sẽ là tốt nhất. Ok. Đây mình sẽ bắt đầu tiến hành và phân tích nha. Đầu tiên là mình sẽ cho video vào rồi. Ok, mình sẽ cho cái video vào After Effects. Và cái điều đầu tiên thì thứ nhất là After Effects nó sẽ review rất là tệ hơn so với Premiere rất là nhiều. Ok, mình sẽ cho nó chạy từ A đến Z luôn và xem thử nó chạy đến bao lâu thì nó sẽ bị nó sẽ bị dừng nha. Tôi quay rồi này. Đó, em cứ đi cứ cầm quay thôi. Cái ấy đi. Đó. Kia. Đó, em cứ đi cứ cầm Rồi. quay. Ok, thì các bạn xem này, hiện tại thì nó có cỡ 12 giây thôi. 12 giây nó chỉ xem cái thời gian thực video trên 12 giây là nó tự động nó lặp lại đó, bạn thấy chưa, chỉ 12 giây. Ở đây mình để chế độ là full độ phân giải này, full độ phân giải gốc này. Rồi bây giờ mình cùng video này mình sẽ cho bằng Premiere vào, rồi mình xem thử thời gian thực nó có thể xem được bao nhiêu lâu nha. Em cứ đi cứ cầm quay thôi. Đây, chưa mình sẽ cho nó full độ phân giải để cho nó giống với cái kia. Tôi quay rồi này. Đó, em cứ đi cứ cầm quay thôi. Tôi quay rồi này. Đó, em cứ đi cứ cầm quay thôi. Kia. Rồi. Đây. Quay vlog. Rồi các bạn thấy chưa, nó hầu như nó để review cái video này có hơn 26 giây rồi đấy, và chưa có dấu hiệu là bị giật lắc gì cả. Ok, rồi còn ở đây mình sẽ cho nó xem một đoạn ngẫu nhiên bất kỳ nha. Ở đây nó đã bị lặp đi lặp lại này. Ok, đây là 26 giây này, 26 giây cho đến 44 giây, 26 44 giây, rồi khoảng 30 giây. 30 giây là nó bị dạng như là nó bị đuối á, nó bị review đuối á. Còn bên phần Premiere mình sẽ chọn ngẫu nhiên nha. Rồi các bạn thấy chưa, nó xem rất là mượt mà. Ở cái bây giờ mà mình chọn vào đó mình xem là đều xem được ngay luôn đó, nó không có bị giật lắc gì cả. Ok, cái đây là mình chưa thêm hiệu ứng vậy nha, đó là video gốc luôn á. Nếu mà thêm hiệu ứng thì chắc chắn After Effects thì sẽ không có cửa về cái phần mảng cái review thời gian thực như thế này. Ok,
Rồi bây giờ thì mình sẽ cái nguyên nhân thứ hai nữa là Premiere sẽ làm dựng phim tốt hơn so với After Effects, đó là cái bước chỉnh và cắt các video. Ở đây mình sẽ làm mẫu việc cắt video, biên cắt ghép video trên After Effects sẽ tốn thời gian như thế nào. Ok, ở đây mình sẽ đầu tiên mình sẽ cắt đó, đúng không? Thì mình sẽ Ctrl Shift D này. Đó, ví dụ mình bỏ khúc này, đúng không? Đó. Rồi mình ghép khúc này. Đó. Rồi bỏ khúc này. Đó, cứ như thế này. Ok chưa? Bỏ này. Đó, các bạn xem nè. Mình phải sử dụng thao tác tay, thao tác chuột liên tục. Ok. Mình phải nhấn rất là nhiều nút. Ok chưa? Sau đó chúng ta phải ghép nó lại với nhau nữa. Rồi. Ok này. Đó, như thế này. Ghép lại với nhau. Thì việc này rất là lâu, đối với những cái video mà hơn 30 phút hoặc là vài chục phút, 1 tiếng hay chăng nữa thì nó sẽ làm rất là lâu rồi và rất là cực. Ở đây trên Premiere rất là tiện luôn. Bây giờ mình sẽ thao tác mà không cần sử dụng chuột. Trên Premiere dựng phim không cần sử dụng chuột luôn. Ok, các bạn xem mình cắt nha. Rồi, đây mình sẽ sâu xuống này. Đây, hai tay mình đây nha. Đây nha. Đây, chuột mình để đây. Rồi mình sẽ dựng nè. Rồi ok, thì đó, nó cực kỳ nhanh chưa? Bạn thấy chưa? Ví dụ như mình tới khúc này, mình sẽ muốn tua nhanh lên, đúng không? Mình sẽ nhấn phím L. Đó, nó tua nhanh lên mình luôn, rất là sướng luôn. Đây, ok. Và bây giờ ví dụ như là mình cắt nó đi, mình nhấn Ctrl K mình cắt nó này, rồi mình tiếp tục mình chạy nó này. Đó, mình muốn bỏ đoạn này, đúng không? Thì mình sẽ nhấn phím Q. Đó, nó tự động bỏ. Rồi mình cho nó tiếp tục. Ok, đến đoạn này mình lại cắt. Rồi, đến đoạn này mình muốn sẽ bỏ, mình nhấn phím Q một lần nữa. Đó. Rồi, ok, đó. Mình sẽ cắt. Rồi, bên đây mình sẽ cắt tiếp. Ở đây mình sẽ bỏ. Đó, như các bạn thấy chưa? Cực kỳ nhanh luôn. Hoặc là mình có thể xem lùi lại, cũng rất là tiện luôn. Và hoàn toàn mình không cần sử dụng chuột. Có rất là tiện. Đó. Rồi ok chưa? Đó, rất là xem tiếng này. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ có là phím Q á, là phím cắt tới, còn phím W là phím cắt lùi. Đây, mình sẽ ví dụ như tới đây nha, tới đây mình muốn cắt vào khúc này, đúng không? Thì lúc này mình sẽ không có nhấn phím Q nữa, mà là nhấn phím W như thế này, nó sẽ cắt tới khúc này. Ok chưa? Hoặc là ví dụ như đây, đó, mình sẽ có hai phần như thế này, đúng không? Hai phần như thế này. Ok, mình muốn cắt khúc này này, đó, cắt cái khúc ngay chỗ này thì mình sẽ nhấn phím Q. Ok chưa? Rồi, cực kỳ tiện và nhanh luôn. Đó. Ok, đây là những cái chia sẻ về cái cách dựng phim của mình trên phần mềm Adobe Premiere. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ nhấn like và đăng ký kênh của mình nhé. Bye, see you next time.